đã đến lúc chúng ta tăng cường khả năng rồi. Video này Kiên sẽ hướng dẫn bạn nhớ 100 mã năm để có thể nhẩm bất kỳ ngày nào từ năm 1901 đến năm 2099. Bạn sẵn sàng chưa nào? Chúng ta có 100 cặp số từ 00 đến 99 đại diện cho số thứ tự của năm. 100 cặp số này đã có 100 hình ảnh trên bộ thẻ. Ngay bây giờ chúng ta sẽ đi vào thực hành ngay cặp đầu tiên ha. Cặp số 00 có mã là 0. Ví dụ như năm 2000 thì cái số 00 đó có mã là 0. Vậy hai hình ảnh chúng ta cần phải ghép với nhau là cái khiên và quả trứng. Cái khiên là hình ảnh đại diện của 00, cái khờ cái khiên đó các bạn, và quả trứng tròn tròn như số 0. Với hai hình ảnh này, mục tiêu của chúng ta duy nhất chỉ có một, đó là tưởng tượng sự kết nối tương tác giữa hai hình ảnh. Càng khăng khít càng tốt và càng phụ thuộc nhau càng tốt. Tức là khi mà chúng ta nhớ tới cái khiên thì chúng ta sẽ nhớ luôn cái quả trứng, được chưa? Cái quả trứng là một cái thành phần nào đó trong cái khiên, ví dụ vậy. Đó, hai thứ này nó sẽ luôn luôn song hành với nhau. Đó, thì nó giúp chúng ta dễ dàng nhớ cái mã hơn. Vậy thì với cái khiên và quả trứng, bạn sẽ tưởng tượng như thế nào để chúng khăng khít và phụ thuộc lẫn nhau? Ngay bây giờ các bạn hãy quan sát cái khiên và hình quả trứng cho thật kỹ, càng nhiều chi tiết càng tốt. Rồi sau đó chúng ta sẽ bắt đầu tưởng tượng ha. Các bạn có để ý ở trên cái khiên của chúng ta, nó có những cái phần gồ lên tròn tròn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 cái tròn tròn. Và chúng ta có thể ví nó như là những cái quả trứng vậy đó. Chúng ta hiểu không chưa? Đó, thì đây là một cái điểm đặc biệt của cái khiên, nó có sẵn mà chúng ta có thể tận dụng lại. Đấy. Hãy chạm vào, hãy tưởng tượng cái khiên, sau đó hãy nhớ tới những cái vị trí trên cái cung tròn có những cái nốt gồ lên như thế này, nó tròn tròn như quả trứng. Các bạn tưởng tượng bạn chạm vào, nó gồ lên tròn như quả trứng. Và sau đó bạn làm gì? Bạn tưởng tượng bạn đập những cái quả trứng ra, bạn lấy cái vỏ đó, một nửa vỏ trứng, các bạn sẽ áp vào những cái vòng tròn này để trang trí thêm cho nó. Các bạn hãy chơi cái trò này, được chưa? Hãy dùng thời gian lâu thêm một chút xíu để chúng ta vừa tưởng tượng, vừa chạm vào, vừa trang trí nó bằng những cái vỏ trứng này. Tưởng tượng nè, tưởng tượng bạn đang cầm cái khiên lên, tay của bạn đang sờ vào những cái tròn tròn trên đó, sờ vào, chạm vào. Đó, sau đó bạn mới cầm vỏ trứng lên, được chưa? Bạn lấy nửa vỏ quả trứng đó, nửa vỏ, bạn áp vào, bạn dán vào đó. Bạn dán vào thì nó sẽ to hơn, nó gồ ghề hơn. Rồi các bạn để ý cái thanh kiếm của chúng ta, ngay chỗ cái cán tay cầm của chúng ta, thì các bạn có thể trang trí cho mình 3 quả trứng ở đó. Quả trứng thứ nhất là ngay chỗ cái chui kiếm, được chưa? Đó, cái chui kiếm, cái phần cuối của cái chỗ gần cái tay cầm của kiếm đấy. Rồi, hai vị trí còn lại là hai cái thanh ngang của cây kiếm đó. Các bạn sẽ đặt 2 quả trứng hai bên, được chưa? Đặt 2 quả trứng hai bên. Các bạn có thể nhìn lên hình để mà biết vị trí. Đó, thanh kiếm của bạn sẽ có 3 quả trứng, được chưa? Bạn là một anh hùng trứng, anh hùng khiên có trứng, ví dụ vậy. Đó. Và cái khiên của bạn cũng có 12 cái nửa vỏ trứng đó nha. Tưởng tượng nè, đừng có gấp gáp, chúng ta hãy chơi cái trò này, bởi vì chúng ta đang tưởng tượng cũng là lúc chúng ta đang rèn luyện khả năng quan sát, cũng như là cái sự mô tả của chúng ta càng chi tiết thì những cái chi tiết đó nó đọng lại trong trí nhớ của mình ngày càng mạnh hơn và nhớ ngày càng sâu sắc hơn nha. Rồi, bây giờ bạn có thể ngưng video lại để mà tưởng tượng và chơi đùa thêm một chút xíu nữa. Đó. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang cặp số tiếp theo nha. 01 có mã là 1. Rồi, cặp số 01, ví dụ năm 1901 hoặc là năm 2001 thì cái 01 đó là cái mã 5, cái 5 của chúng ta, được chưa? Thì 01 thì là cái M là cái móc đúng không nào? 01 là cái M, cái móc. Đó. Và mã của nó là 1. Rồi. Vậy thì rất là đơn giản, chúng ta quan sát hình cái móc đó như trên hình. Và trên cái móc này có đặt 3 cái nến. Thậm chí là các bạn có thể đặt nhiều hơn nha. Cái móc này tôi dùng để đặt 3 cái nến để trang trí, được chưa? Cho nên là bạn mà lấy cái móc này, bạn máng đồ vào thì chắc chắn nó sẽ bị cháy. Tưởng tượng mình tương tác với nó như vậy. Rồi,
Hãy tưởng tượng cái móc này bạn đang lấy 3 cây nến đặt lên, cầm cái móc bằng gỗ, sau đó đặt 3 cây nến lên, sau đó là dùng cái bật lửa đốt nó lên, 3 cây nến, được chưa? Sau đó tưởng tượng ra một khung cảnh là hàng trăm hàng nghìn cái móc đang treo rất đẹp, được chưa? Trong đó chỉ có ánh sáng nến thôi. Đó, hãy tưởng tượng cây nến nó thẳng thẳng giống số 1 thế thôi móc thì đi chung với nến, được chưa? Và thậm chí là bạn sẽ tưởng tượng cái móc này nó luôn luôn cháy, ngọn lửa nó luôn luôn bị cháy đó, luôn luôn bị cháy lửa đó, thêm hiệu ứng vào. Với bất kể một cái cặp số nào mà có mã là 1 thì chúng ta luôn luôn có thể tưởng tượng nó đang bốc cháy, được chưa? Để tạo hiệu ứng mạnh hơn. Đấy, hãy tưởng tượng cháy nhưng mà nó không có nóng, ví dụ vậy. Tưởng tượng thật kỹ nào. Đấy. Hãy chạm vào cái móc và đặt cái nến lên và bật lửa lên đốt và hơ tay vào và cảm giác nóng. Ok. Rồi, hãy bấm dừng video lại nếu như bạn muốn tưởng tượng thêm. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cặp số 02. 02 có mã là 2. 02 là cái hờ, đúng không ạ? Cái hờ là cái học bàn đó, tức là có nhiều học, cái học của cái bàn, cái học bàn. Rồi, 2 là con vịt giống số 2, thế thôi. Đấy. Chúng ta hãy quan sát thật kỹ cái học bàn này. Wow. Cái học bàn, học là có nhiều học, bàn là có thể làm cái bàn, đúng không ạ? Đó, và nó có rất nhiều cái học, 1, 2, 3 cái học. Đó. Và con vịt thì cái học bàn này bạn có thể tưởng tượng ở trong những cái học này có những con vịt là nơi ở của những con vịt, thế thôi. Khi nào mà sử dụng cái học bàn thì ngay lập tức nhớ tới những con vịt sẽ sống trong đây. Thì bạn có thể tưởng tượng rằng ngay trước mặt mình có một cái học bàn, những con vịt này nó đẩy cái học bàn ra thì nó nhảy ra ngoài nó chơi, sau đó là nguyên một đám thì nó nhảy vô lại, nó đóng học bàn lại, ví dụ vậy, được chưa? Nó hãy tưởng tượng cái học bàn thì là nơi trú ẩn của con vịt, thế thôi, được chưa? Cái học bàn là nơi trú ẩn của con vịt. Đó, rất đơn giản Tưởng tượng nè, bạn thậm chí bạn có thể tưởng tượng mình mua thêm vịt, mình bỏ vào cái học bàn, rồi ở trên cái mặt của học bàn đó thì cũng có những con vịt, được chưa? Xung quanh cái học bàn đều có những con vịt. Mình bước tới thì bỗng nhiên tất cả những con vịt này nó chui vào cái học bàn, thế thôi. Các bạn hãy nhớ tưởng tượng nha, chứ không có đơn thuần là các bạn chỉ nhìn vào hình ảnh thì không nên. Nhìn xong rồi để chúng ta thu thập những cái hình ảnh đó, sau đó chúng ta nhắm mắt lại và chúng ta tưởng tượng ra, tương tác với nó. Trí tưởng tượng, chúng ta phải sử dụng trí tưởng tượng, nếu không thì chúng ta không nhớ đâu. Các bạn nhìn các bạn nhớ không nổi đâu, các bạn phải nhìn và tưởng tượng lại, được chưa? Tức là khôi phục lại hình ảnh đấy. Rồi chúng ta sang cặp số tiếp theo, 03. Ví dụ năm 2003 và năm 1903, đúng nè. Đó, 03 thì mã là 3. Rồi, 03 là cái bờ là cái bàn, thế thôi. Đó. Nhắc tới cái bàn thì bạn sẽ thể quan sát và tưởng tượng cái bàn, kèm thêm đó là một cái trái tim. Số 3 là một cái gối hình trái tim nhỏ nhỏ dễ thương. Thì bạn có thể tưởng tượng cái bàn này đang dán một cái trái tim trên đó ở góc, hoặc là 4 trái tim ở 4 góc cũng được, hoặc là có 4 cái trái tim ở 4 cái chân bàn, được chưa? Để chúng ta làm cái miếng lót ở dưới chân bàn là 4 trái tim. Và 4 góc bàn cũng được trang trí bởi 4 trái tim nhỏ nhỏ dễ thương, ví dụ vậy, được chưa nào? Đó, và sẽ có một cái trái tim nó to hơn để mà ngồi lót ở dưới mông, ví dụ vậy, để mà chúng ta ngồi chúng ta học cho nó êm mông đấy. Tưởng tượng để chúng ta tạo nên một cái sự kết nối này. Nhắc tới cái bàn thì tôi sẽ nhớ tới là 4 cái 4 góc có trái tim nè, 4 chân có trái tim nè, và có cái gối trái tim nữa, được chưa? Đấy. Tưởng tượng bạn đặt cái bàn xuống thì bạn sẽ thấy 4 chân chạm vào 4 chân, nó sẽ có 4 trái tim, 4 cái góc bàn sẽ có 4 trái tim, được chưa? Và bạn ngồi xuống thì có cái gối trái tim đó để ngồi xuống, đơn giản vậy thôi. Nhớ chạm vào trái tim để mà cảm nhận được cái sự êm của trái tim đó, được chưa? Mềm êm, màu hồng màu đỏ gì đó tùy các bạn, tưởng tượng màu ra, được chưa? Đó, tưởng tượng nè. Nhắm mắt lại tưởng tượng, quan sát rồi thì bây giờ tưởng tượng thôi. Cầm cái bàn lên. Trước mặt mình là một cái bàn, cái mặt bàn có 4 trái tim 4 góc. Chạm vào nè, chạm vào. Khi bạn chạm vào tưởng tượng dễ hơn. Sau đó các bạn sẽ bung 2 cái chân ra. 4 cái góc chân của nó.
hai cạnh chân, 4 cái chân của nó đều có cái trái tim dán ở phía dưới chân để chúng ta đặt lên. Được chưa? Đó. Ok. Đấy, đơn giản đúng các bạn, đơn giản. Rồi. Các bạn để ý 4 cặp số đầu tiên 00, 01, 02, 03 thì mã của nó cũng chính là nó luôn. 00 có mã là 0, cái khiên quả trứng. 01 có mã là 1, cái móc đi với cái nến. 02 có mã là 2, cái học bàn đó đi chung với con vịt. Và 03 là cái bàn đi chung với trái tim số 3. Chúng ta dùng chưa? Thì 4 cái cặp số đầu tiên với 4 cái mã nó giống nhau này. Đó, đây là một cái trường hợp hy hữu thôi. Thì các bạn để ý được 4 cái năm đầu tiên này, được chưa? Tức là ngoài tưởng tượng thì chúng ta lại nhìn thấy một cái logic nữa để giúp cái trí nhớ chúng ta về những thông tin này nó mạnh hơn. Đó, các bạn tạo càng nhiều manh mối bao nhiêu, càng nhiều sự kết nối bao nhiêu trong trí não của mình thì các bạn sẽ càng dễ nhớ thông tin bấy nhiêu, được chưa? Ok. Đó, thì các bạn có thể nhìn 4 cái hình ảnh ở trên màn hình. Tiếp theo 04 có mã là 5. 04 là cái quờ. Cái quờ là cái quạt, cái quạt giấy của chúng ta. Và 5 chính là cái móc. Đó, 5 chính là một cái móc. Rồi. Bạn hãy tưởng tượng một cái quạt và kèm theo cái móc đi theo, được chưa? Một cái quạt và luôn luôn có cái móc đi theo. Đó, hãy tưởng tượng có một cái móc. Thì có thể là một cái móc khóa cũng được, một cái móc khóa. Thì chúng ta chỉ cần nhớ tới cái móc. Sau đó là chúng ta sẽ tưởng tượng thêm một cái dạng móc khác đi kèm. Thì cái quạt nó có mã là 5 thì nó sẽ kèm theo cái móc. Để khi nào mà chúng ta muốn dẹp cái quạt đi thì chúng ta sẽ móc lên. Chúng ta hình dung chưa? Thì các bạn hãy tưởng tượng mình hãy treo một cái móc vào cái quạt đi. Không nhất thiết là cái móc ở trên hình. Mà chúng ta sẽ mượn một cái móc nào khác. Miễn là chúng ta nhớ tới cái móc thì chúng ta sẽ nhớ tới số 5 thôi. Hãy tưởng tượng. Thấy chưa? Cái quạt giấy này sẽ có một cái móc khóa đi kèm hoặc là một cái móc để treo lên. Để treo lên. Quan sát kỹ hình ảnh, sau đó là nhắm mắt lại tưởng tượng. Hoặc là mở mắt cũng được, nhưng mà đừng có nhìn hình nữa. Mà là tự chúng ta phải gợi lại hình. Rồi, cầm quạt lên. Cái quạt cái quạt giấy đang xếp lại thì chúng ta sẽ bung cái quạt giấy ra, thấy chưa? Và ở trên cái cán của quạt giấy, ngay chỗ những cái miếng gỗ đó thì chúng ta gắn vào đó một cái móc kim loại đại diện cho số 5. Đại diện cho số 5. Tưởng tượng nào. Móc vào, treo vào. Gắn cái móc vào. Đấy. Hoặc là bạn có thể tưởng tượng thêm. Nhắc tới cái móc này thì chúng ta sẽ nhớ tới cướp biển. Và anh chàng cướp biển này, một tay thì có cái móc và tay còn lại thì cầm quạt. Được chưa? Tay còn lại thì cầm quạt. Thường là cầm kiếm nhưng mà tay còn lại cầm quạt. Tưởng tượng thêm thôi. Thấy chưa? Tưởng tượng thêm thôi. Nhắc tới cái quạt thì nhớ tới cái móc. Nhớ nha. Nhắc tới cái quạt thì nhớ tới cái móc. Hoặc là nhớ tới cướp biển, nhớ tới cái móc. Đấy. Tưởng tượng. Hãy tưởng tượng thật kỹ. Đơn giản đúng không nào? Hãy chơi đùa với nó. Nhớ nha, các bạn đừng có gấp. Mỗi một video này thì chúng ta sẽ quan sát, nghe hướng dẫn và chúng ta sẽ dừng video lại để chúng ta tưởng tượng thêm vào. Được chưa? Đừng có nghĩ rằng tốn thời gian mà hãy nghĩ rằng đây là một cái bài thực hành để chúng ta luyện cái trí tưởng tượng của mình. Bởi vì trí tưởng tượng nó là một cái chìa khóa cực kỳ quan trọng trong trí nhớ. Tưởng tượng càng tốt thì trí nhớ càng mạnh. Đó. Mà muốn có trí tưởng tượng tốt thì chúng ta hãy tập tưởng tượng. Hãy tập mô tả, càng nhiều ngôn từ càng tốt. Bởi vì cái ngôn từ càng mô tả chi tiết bao nhiêu thì bạn sẽ tưởng tượng ngày càng rõ bấy nhiêu. Được chưa? Ok. Rồi, ngay bây giờ chúng ta sẽ ôn lại 5 cái cặp số vừa rồi. Cùng ôn lại 5 cặp số. Đó, bạn thấy cái cặp số hiện ra thì bạn sẽ cố gắng nhớ lại hình ảnh và nhẩm ngay ra được cái mã là bao nhiêu. Được chưa? Ok.